Bộ phim mới của Đàm Tùng Vận sắp ra mắt. Đầu tiên bị bỏ rơi, sau đó bị bạn thân lập mưu mất trinh, cốt truyện quá bi thảm. Đàm Tùng Vận, 32 tuổi, thách thức nữ sinh 20 tuổi có khuôn mặt trẻ thơ. Từ một cô gái bị bỏ rơi trở thành một nữ doanh nhân. Cô xé tờ chẩn đoán dưới mưa để tự hỏi về số phận của mình và đối mặt với nam diễn viên kỳ cựu Vương Kim Tùng. Nói rằng mọi nếp nhăn trên khuôn mặt tôi đều là diễn xuất. Trong khi những người bạn đồng trang lứa đang mắc kẹt trong cuộc khủng hoảng tuổi trung niên. Cô ấy lại dùng mái tóc và tóc đuôi ngựa để khuấy động cuộc chiến kinh doanh thực sự. Tuổi con gái không phải là xiềng xích, mà là tia lửa để tôi luyện vai trò. Khi cảm giác con gái trong ngành giải trí dần trở thành xiềng xích đối với các nữ diễn viên, Đàm Tùng Vận, 32 tuổi, đã sử dụng khuôn mặt trẻ thơ của mình để tiếng vỗ tay. Ngày 7 tháng 4, quá trình quay bộ phim Eme and Milai có sự tham gia của cô đã chính thức hoàn thành. Trong vở kịch, cô một lần nữa thử thách vai diễn nữ sinh 20 tuổi Phương Vạn Chi, một người bỏ học lên núi. Trải qua sự phản bội và căn bệnh nan y, cuối cùng đã phản công để trở thành một người phụ nữ mạnh mẽ trong giới kinh doanh. Ngay khi tin tức này được đưa ra, cư dân mạng lập tức chia thành hai phe. Một phe hét lên về sự nữ tính của Đàm Tùng Vận là độc nhất vô nhị trong làng giải trí trong nước, trong khi phe còn lại đặt câu hỏi khi cô ấy vẫn đóng vai học sinh ở tuổi 32. Cô ấy thực sự cho rằng khán giả bị mù sao? Từ cô gái bị bỏ rơi đến nữ hoàng doanh nhân. Một trò chơi hát cô với số phận. Cuộc đời và tôi được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Lương Tiểu Sinh, tác giả đoạt giải thưởng văn học thâm quyến trong làn sóng cải cách và mở cửa. Phương Nguyễn Chi, do Đàm Tùng Vận thủ vai, bị cha mẹ bỏ rơi vì họ coi trọng con trai hơn con gái ngay từ khi mới sinh. Sau khi mẹ nuôi và bà nuôi lần lượt qua đời, cha nuôi đã tái hôn và đẩy cô vào vực thẳm thiếu thốn tình thương. Sau khi trưởng thành, bạn trai cô đã phản bội cô. Gia đình ruột thịt của cô đã vắt kiệt cô, công việc kinh doanh của cô liên tiếp thất bại và cô thậm chí còn được chẩn đoán mắc bệnh ung thư. Tuy nhiên, vai diễn này không phải là khuôn mẫu cho một vở kịch buồn, cô bỏ học và đi về phía Nam, bắt đầu sự nghiệp với nghề bồi bàn và công nhân nhà máy. Và cuối cùng đã tôi luyện thành một nữ doanh nhân cứng rắn trong cuộc chiến kinh doanh. Điểm gây tranh cãi nhất trong cốt truyện là sự đau khổ tột cùng của Phương Vạn Chi. Những đoạn clip cô mất đi sự trong trắng do bị bạn thân âm mưu phận của mình và xé toạc tờ chẩn đoán trong quá trình hóa trị được cư dân mạng đùa cợt mô tả là biên kịch đưa tính thẩm mỹ của Be lên đến cực điểm. Nhưng đạo diễn Bạch Sơn, phim Chuyện lạ thời đường, và biên kịch Quách Tĩnh Vũ rõ ràng có tham vọng hơn, họ sử dụng bản sao tỷ lệ 1:1 của thành phố thương mại thâm quyến những năm 1990 và bối cảnh hoài cổ được xây dựng bằng 38 triệu nhân dân tệ để gắn số phận cá nhân với xu thế thời đại. Đội hình bom tấn. Sự kết hợp ăn ý giữa nữ chính mặt trẻ thơ và nam chính y vô danh. Sự nữ tính ghi của Đàm Tùng Vận luôn là con dao hai lưỡi. Trong vở kịch, cô xuất hiện với mái tóc mái và buộc đuôi ngựa. Đôi mắt vẫn trong trẻo như Lý Kiến Kiến trong nhân danh gia tộc. Việc chọn nam chính Cao Trí Đình vào vai đã làm dấy lên một làn sóng bàn tán sôi nổi khác. Mặc dù sinh viên giỏi nhất của anh từng đánh bại Trương Tân Thành để giành giải nhất trong cuộc thi chuyên nghiệp, anh lại bị chế giễu lại hạ cấp nguồn lực vì không có scandal và không có lượng người xem. Trong vở kịch, anh vào vai Lục Minh Viễn, người từ một chàng trai bảnh bao trở thành đồng minh kinh doanh của Phương Vạn Chi. Sự căng thẳng giữa hai người từ cãi vã với nhau đến chiến đấu bên nhau được đạo diễn gọi là phiên bản đời thực của ông bà Smith. Dàn diễn viên phụ còn tràn đầy tài năng ẩn giấu. Vương Kim Tùng vào vai người cha nuôi, bề ngoài hiền lành nhưng thực chất lại ích kỷ. Câu nói con gái dù sao cũng là người ngoài cuộc của ông đã chạm đến trái tim khán giả. Lưu Vĩ hóa thân thành ông trùm kinh doanh, cảnh về đấu giá y với Đàm Tùng Vận được khen lại mọi nếp nhăn đều là diễn xuất, Đổng Thanh vào vai người bạn thân độc ác. Và với câu thoại tôi muốn bạn không bao giờ có thể lật ngược lại, cô đã trở thành nhân vật phản cãi về trò trẻ con, khuôn mặt trẻ thơ là phước lành hay tai họa.
Sự nữ tính gay của Đàm Tùng Vận chưa bao giờ là bí mật. Từ Gen Gen trong Ethernet of US đến Gui Xiao trong Gehomet Uni, cô đã đi khắp trường học và nơi làm việc với khuôn mặt đầy collagen. Nhưng trong Amy Fate and Me, nam diễn viên 32 tuổi vào vai một nữ sinh 20 tuổi. Điều này không tránh khỏi dẫn đến sự so sánh với lịch sử thất bại của các ngôi sao nữ khi vào vai trẻ hơn, sự chế giễu người mẹ trẻ của Chương Tử Di trong Nghề Thượng Dương Phụ và cảm giác bất hợp L. Ý của Lưu Đào trong Nghề Cung Điện Tống đều là những bài học từ quá khứ. Trên thực tế, Đàm Tùng Vận đã âm thầm thay đổi rồi. Trong bộ phim cổ trang Nghệ Thúc Cấm Gia năm 2024, cô vào vai nữ chủ một gia đình tơ lụa, ánh mắt toát lên sự quyết đoán và sát khí. Trong bộ cô đã làm đảo lộn nhận thức của mọi người bằng hình ảnh một nhân vật phản diện điên rồ. Trong Emily and Me, cô cố tình giữ lại sự non nớt của nhân vật. Nhưng thần thái của cô được bộc lộ trọn vẹn trong những cảnh chiến tranh kinh doanh sau này. Kết luận, khi sự nữ tính trở thành vũ khí, Me and Milai chắc chắn sẽ là một canh bạc. Liệu khán giả có chán nữ chính gian lận không? Liệu chủ nghĩa hiện thực có thể chiến thắng được môi trường làm việc phù du hay không, và liệu Đàm Tùng Vận có thể xóa bỏ được mác cô gái chuyên nghiệp bằng khuôn mặt trẻ thơ của mình hay không vẫn là một canh bạc. Nhưng dù thế nào đi nữa, bộ phim này đã chạm đến dây thần kinh nhạy cảm nhất của ngành giải trí trong nước. Khi các nữ diễn viên cùng độ tuổi mắc kẹt trong khủng hoảng tuổi trung niên, Đàm Tùng Vận đã chứng minh bằng chính sức mạnh của mình rằng sự nữ tính không phải là xiềng xích mà là tia lửa. Dù Đàm Tùng Vận có ẩn mình thế nào thì cô vẫn lọt vào danh sách tìm kiếm nhiều nhất. Những bức ảnh của Đàm Tùng Vận ở sân bay thực sự khiến tôi cảm thấy xúc động trong một thời gian dài. Gương mặt cô ấy trông hốc hác, và quầng thâm dưới mắt còn sẫm màu hơn cả đường kẻ mắt của tôi. Trông không giống một người nổi tiếng chút nào, rõ ràng đây là tôi vào sáng thứ Hai sau khi làm thêm giờ. Bà trở về Lô Châu để viếng mộ vào dịp lễ Thanh Minh và khóc rất nhiều. Tình cảm của cô dành cho mẹ đã khắc sâu vào xương tủy. Than ôi! Không có nỗi đau nào lớn hơn trên thế giới này khi một đứa con muốn hỗ trợ cha mẹ nhưng họ không còn nữa. Đột nhiên tôi nhớ đến lời cha của Deok Sun nói trong Erepli 1988, "Ghệ bố ơi! Con không phải sinh ra đã là một người cha." Đây cũng là lần đầu tiên bố làm cha, tôi thực sự đã tan. Những gì xảy ra vào đêm giao thừa năm 2018 thực sự rất buồn. Trong khi những người khác đang đếm ngược để chào đón năm mới, cô đã mất đi những người thân yêu của mình. Thì ra người lái xe gây tai nạn có quan hệ họ hàng với cô ấy. Cốt truyện này thậm chí còn vô lý hơn cả phim truyền hình. Nếu bạn gặp phải điều gì đó như thế này ngay khi sự nghiệp của bạn đang bắt đầu khởi sắc, ai mà không suy sụp chứ? Khi tin tức được đưa ra, tôi thực sự choáng váng. Thật là bi thảm. Phiên tòa sau đó khiến mọi chuyện càng tồi tệ hơn với cô. Anh gác lại mọi công việc và liên tục ra tòa chỉ để đòi công lý cho mẹ mình. Các đoạn clip ghi lại lời tuyên bố của cô tại tòa đã được lan truyền trực tuyến. Nỗi đau xé lòng có thể cảm nhận được qua màn hình và thật đau lòng khi lắng nghe. Thật đau lòng khi nghĩ đến cảnh một cô gái trẻ phải kẻ giết người cuối cùng đã bị kết án 6 năm tù và phải bồi thường hơn 1 triệu nhân dân tệ. Đàm Tùng Vận và cha cô đã quyên góp số tiền này, nói rằng đó là để tưởng nhớ mẹ cô. 6 năm, một cuộc đời, hơn 1 triệu, đôi khi luật pháp thực sự khiến người ta phải câm lặng. Liệu số tiền này có thực sự bù đắp được nỗi đau mất đi người thân yêu không? Tôi nghĩ là không chắc chắn. Có lẽ tôi sẽ không thể trải qua nỗi đau này trong đời. Nhưng nếu tôi đặt mình vào vị trí của họ, tôi có thể cảm nhận được cảm giác đau đớn tột cùng. Mẹ cô ấy thậm chí còn không thể nhìn thấy những thành tựu mà cô ấy đã đạt được. Thành thật mà nói, tôi muốn khóc khi viết những dòng này. Ngành giải trí có vẻ hào nhoáng, nhưng chỉ những người trong cuộc mới hiểu được nỗi cay đắng và bất lực bên trong. Có bao nhiêu người đang cố gắng để vào ở đó. Thật sự không dễ dàng gì để Đàm Tùng Vận có thể đạt được thành quả như ngày hôm nay. Không có nền tảng hay sự hỗ trợ tài chính nào,
anh đã tự mình leo lên từng bước một. Trong 2 năm trở lại đây, cô liên tục cho ra đời những tác phẩm như Under the Power và In the Name of Family. Mỗi vai diễn cô đảm nhận đều đi sâu vào lòng người, kỹ năng diễn xuất của cô rất tốt và những cảnh khóc của cô cũng rất tuyệt vời. Cảm giác thay thế quá mạnh mẽ. Cô đã chứng minh bằng chính sức mạnh của mình rằng ngay cả khi không có bất kỳ nền tảng nào, người ta vẫn có thể tạo dựng được tên tuổi trong ngành giải trí. Ngành giải trí không bao giờ thiếu những gương mặt xinh đẹp, nhưng thực sự không có nhiều người kiên trì và có năng lực như cô ấy. Với tư cách là khán giả, chúng ta chỉ có thể thoáng thấy áp lực trong ngành giải trí thông qua cách tìm kiếm theo xu hướng. Nhưng từ đó, bà không chịu khuất phục trước số phận và tiếp tục nỗ lực để tưởng nhớ mẹ theo cách riêng của mình. Đây chính là sức mạnh thực sự. Hãy nghĩ xem người ta phải chịu bao nhiêu sự soi xét và áp lực khi ở trong ánh đèn sân khấu. Một số ngôi sao, khi gặp phải một chút thất bại, họ trở nên suy sụp và thậm chí là một số điều khó hiểu. Nhưng Đàm Tùng Vận đã không làm như vậy. Cô ấy chọn để tác phẩm của mình tự nói lên điều đó và chứng minh bản thân bằng sức mạnh của mình. Gần đây, cô vừa hoàn thành xong vở kịch mới Ghi cuộc đời và tôi, và ngay lập tức vội vã trở về quê hương để tỏ lòng thành kính với mẹ vào Tết Thanh Minh. Khi nhìn thấy những bức ảnh của cô ấy ở sân bay, tôi cảm thấy buồn, nhưng tôi lại ngưỡng mộ cô ấy nhiều hơn. Cô ấy vẫn đang làm việc chăm chỉ và tiến về phía trước. Hãy tôn trọng tinh thần này. Nỗi đau lớn như cô ấy. Ví dụ, vụ việc con gái Bạch Băng Băng bị bắt cóc và sát hại khiến tôi lạnh sống lưng mỗi khi nghĩ đến. Những ngôi sao này, sau khi trải qua những khoảnh khắc đen tối nhất trong cuộc đời, đã có thể đứng dậy và tiếp tục theo đuổi ước mơ của mình. Lòng dũng cảm và sự kiên trì này thực sự đáng để học hỏi. Chúng ta thường ghen tị với sự quyến rũ của những người nổi tiếng nhưng lại bỏ qua những nỗ lực và khó khăn đằng sau họ. Họ cũng là những con người bình thường, cũng có xương có thịt. Cũng có niềm vui và nỗi buồn, cũng sẽ trải qua những thăng trầm của cuộc sống. Tôi hy vọng mọi người có thể hiểu và khoan dung hơn với họ, đồng thời bớt chỉ trích và phán xét hơn. Cố lên Song Quyên. Chúng tôi đều ủng hộ bạn. Rất mong chờ tác phẩm mới của bạn. Tôi cũng hy vọng rằng tất cả những người đã trải qua khó khăn đều có thể sống cuộc sống tuyệt vời của riêng mình. Bạn nghĩ vai diễn nào của Đàm Tùng Vận khiến bạn cảm động nhất? Hãy trò chuyện trong phần bình luận.